Sau khi quán cơm nhỏ trong khu phố đóng cửa, tôi rủ mấy bé nhà trên xuống nhà tôi ăn cơm. Ai ngờ tới cuối tháng tính tiền, hàng xóm lại không vui. Quán cơm mới mở dưới lầu có 5.000 một bữa thôi, mà cậu lại đòi tụi tôi 12.000. Cậu thật đúng là chẳng có lương tâm. Nhưng họ đâu biết, quán bên cạnh đúng là bữa nào cũng có thịt, nhưng toàn là thịt heo đông lạnh 9 năm rồi. Mấy phụ huynh không chỉ bắt tôi trả lại tiền, mà còn đòi tôi sau này chỉ lấy 5.000 thôi. Tôi không muốn dùng thịt heo cũ, nên đành giảm chi phí xuống. Ai ngờ họ lại bảo tôi ngược đãi trẻ con, rồi tung chuyện này lên mạng. Thậm chí còn đi báo cáo với cơ quan chức năng. Tôi bị dân mạng ném đá, còn bị phạt tiền. Chồng tôi cũng vì chuyện này mà mất việc. Cuối cùng, tôi buồn quá mà, chớt mất. Mở mắt ra, tôi sống lại đúng ngày phụ huynh đòi tiền. Cậu đúng là chẳng biết xấu hổ. 2 tháng nay kiếm tiền của tụi tôi không ít đâu. Cậu không biết tự xấu hổ sao nổi. Tiếng mắng chửi cứ vang lên không ngừng. Ba cụ nhà chị Nguyệt chống nạnh, chỉ thẳng vào tôi. Liệu như Yên này, quán cơm khu bên cạnh có 5.000 một bữa thôi, mà cậu lại lấy tụi tôi 12.000. Lương tâm cậu để đâu rồi hả? Đối mặt với bao lời chỉ trích, tôi bình tĩnh đáp, được thôi, tôi sẽ trả lại tiền. Nghe tôi nói vậy, mọi người ngớ ra ngay lập tức. Bà cụ Nguyệt không tin tôi đồng ý nhanh thế. Cậu nói thật hả? Tôi gật đầu. Thật luôn, tôi trả tiền cho mọi người. Sau này mọi người tự lo đón đưa và cơm nước cho con. Tôi không liên quan nữa. Nghe tôi nói xong, cả hiện trường im phăng phắc. Mọi người nhìn nhau ngơ ngác. Đúng lúc đó, mẹ của bé Khôn bước ra hòa giải. Như Yên ơi, mọi người tin tưởng cậu, nên mới nhờ cậu lo cơm trưa cho tụi nhỏ. Cậu giảm giá xuống một chút, mọi người vẫn sẽ cho cậu cơ hội mà. Nếu là tôi sẽ tiếp tục làm việc này và làm tốt hơn nữa. Đây cũng là cách để chuộc lỗi mà. Một người khác hét lên với tôi. Đúng đó, cậu không lo cho tụi nhỏ thì tụi nó ăn ở đâu đây? Ai sẽ đón tụi nó tan học? Tôi cười nhẹ. Vậy các bạn tính sao đây? Tính sao nổi, 5.000 một bữa tôi làm không nổi đâu. Ai làm được thì tìm người đó đi. Nghe tôi nhắc nhở, họ mới sực nhớ ra chuyện này. Ban đầu chính bà cụ Nguyệt là người đưa ra ý kiến. Mẹ bé Khôn hỏi bà cụ Nguyệt, quán dưới lầu chưa mở cửa mà, sao bác biết chỉ có 5.000 một suất? Câu hỏi này trúng ngay tim đen của bà cụ. Bà ngẩn ra, cười gượng, tôi mà không biết sao nổi. Quán dưới lầu là do ông nhà tôi mở đấy. Tôi đã thương lượng dùng mọi người rồi. 5.000 một suất, đón đưa, cơm trưa, trái cây đầy đủ hết. Nếu tối mọi người về muộn, tụi nhỏ còn được giữ lại làm bài tập nữa. Nhưng cũng có người lo lắng, rẻ vậy, đồ ăn có đảm bảo không đây? Bà cụ vỗ ngực tự tin đáp, về chuyện ăn uống, mọi người cứ yên tâm đi, tôi sẽ đứng bếp luôn. Quán tụi tôi làm kiểu là ít bán nhiều, quan trọng là giấy phép đầy đủ hết, không như mấy chỗ lén lút đâu. Giấy sức khỏe còn chẳng có, ai biết sạch sẽ hay không chứ? Nói xong, bà liếc tôi một cái, như kiểu vừa làm việc thiện lớn lao lắm. Nghe bà cam đoan vậy, mấy phụ huynh bắt đầu xuôi xuôi. Họ đăng ký ngay tại chỗ luôn. Tôi chỉ bĩu môi khinh khinh. Tôi muốn xem thử xem 5.000 một bữa, bà làm được món gì ngon lành đây. Sáng hôm sau, sớm tinh mơ, tôi bị tiếng ồn dưới lầu đánh thức. Bà cụ Nguyệt mở toang cửa, lẹt xẹt nấu ăn vang trời, mùi thơm bay khắp hành lang luôn. Tối hôm đó, mấy phụ huynh trong khu bắt đầu khen bà cụ Nguyệt trong nhóm chat. Con tôi bảo trưa nay ăn được 3 bát cơm, toàn món thịt ngon nữa chứ. Bà cụ Nguyệt vất vả quá đi. Bà cụ gửi tin nhắn thoại đáp, nấu cho tụi nhỏ thì phải làm tử tế chứ. Mọi người giao con cho tôi không thể làm mọi người thất vọng được. Nhóm chat rộn ràng ngay lập tức, khen bà cụ thật có trách nhiệm. Nhưng cũng có người hỏi, hôm nay tốn bao nhiêu tiền vậy bác? Ăn vậy có đủ không? Bà cụ đáp lại, đủ sao không đủ? Đều là con cháu nhà mình, tính toán chi cho mệt. Hôm nay lỡ tốn thêm chút, ngày mai tiết kiệm lại là được. Tôi không như ai đó muốn làm giàu từ chuyện này, còn tính cả tiền điện nước vào đầu tụi nhỏ. Sao không tính luôn tiền mua quan tài cho mẹ cậu đi? Đọc tới đây,
Tôi không nhịn nổi, nhắn lại, bác ơi, 40.000 mà mua được nhiều thịt vậy sao nổi? Thịt ngoài chợ giờ 11.000 một lạng rồi. Bác không dùng thịt kém chất lượng cho tụi nhỏ chứ? Mọi người trong nhóm cũng thấy lạ, vì ai cũng biết giá thịt mà. Đúng đó bác Nguyệt. Bác không mua thịt không sạch đấy chứ? Đối mặt với câu hỏi của tôi, bà cụ chẳng hề nao núng. Mọi người đừng nghe cậu ấy nói bậy. Thịt của tôi sạch sẽ lắm. Con trai tôi mở trang trại nuôi heo, nên thịt rẻ hơn chỗ khác. Cậu ấy chỉ ghen tị thôi, vì tụi nhỏ được ăn thịt ngon mà rẻ. Nghe vậy, mọi người lại quay sang trách tôi. Cậu đúng là nhỏ nhen. Nhưng họ đâu biết, con trai bà đúng là mở trại heo, nhưng đã phá sản vì dịch heo từ lâu. Giờ bà cụ dùng toàn thịt đông lạnh kém chất lượng. Họ không chịu nghĩ thử. Bà cụ Nguyệt ngày thường mua rau còn tính từng nghìn. Sao tự nhiên rộng rãi vậy được? Nhưng thôi, nhắc họ vậy là hết lòng rồi. Qua 1 tháng truyền miệng, quán dưới lầu càng ngày càng đông khách. Nhóm chat khen mùi vị càng lúc càng thơm. Tối tan làm còn ngửi thấy mùi thơm lựng. Thịt đông 9 năm mà, không dùng chút thủ thuật sao át mùi được. Dưới lầu tấp nập như chợ. Còn tôi thì rảnh rỗi đến phát chán. Đang nghĩ có nên đi tìm việc làm không, thì một cô gái nhỏ gõ cửa nhà tôi. Cô còn mở quán cơm nhỏ không à? Tôi xua tay, nhầm rồi nhé. Quán cơm nhỏ ở dưới lầu kia. Cô ấy cười, cô hiểu lầm rồi. Tôi không tìm quán cho trẻ con, mà là cho người lớn. Cô ấy đưa tôi tấm danh thiếp. Hóa ra cô là trưởng phòng hậu cần của một công ty X. Tên là Tô Tần. Tô Tần bảo, nhân viên công ty tôi đa phần là lập trình viên, toàn gọi đồ ăn ngoài hoặc ăn mì gói thôi. Chẳng lành mạnh chút nào. Tôi muốn nhờ cô nấu cơm trưa cho họ. Tiền ăn thì cô tự quyết định. Tổng cộng 30 người, mỗi người không quá 100.000 là được. 30 người, mỗi người 100.000. Một ngày là 3 triệu luôn á. Tôi ngớ người ra. Sao cô lại tìm tôi vậy? Tô Tần cười tươi. Bên công ty lớn gần đây có nhà cung cấp thực phẩm, đề cử cô cho tụi tôi. Ai cũng biết, heo của họ không ăn cám, cũng chẳng tiêm thuốc, thường chỉ cung cấp cho công ty lớn thôi. Cô năn nỉ mãi, bảo là nấu cho tụi nhỏ. Họ mới mềm lòng bán cho cô. Họ thấy cô thật thà, nấu ăn chắc chắn sạch sẽ. Hồi đó tôi tìm nguyên liệu sạch, cũng vất vả lắm luôn. Đúng là tốn không ít lời thật. Ai ngờ còn có thu hoạch bất ngờ thế này. Tô Tần hình như đã nghe chuyện của tôi. Cô ấy rút ngay một bản hợp đồng ra. Cô cứ yên tâm, chúng ta ký hợp đồng đàng hoàng. Nếu có gì trục trặc, cô cứ kiện tụi tôi thoải mái, có hợp đồng bảo đảm. Tôi gật đầu đồng ý luôn. Sau đó tính toán lại, thấy 100.000 một ngày hơi nhiều, nên tôi giảm xuống còn 70.000. Dù ngày nào cũng đổi món bò, dê, hải sản, tôi vẫn lời vài trăm nghìn mỗi ngày. Mấy anh chị ở công ty đó cũng thích cơm tôi nấu lắm. Gần như mỗi lần tôi qua đều được khen tới tấp, vui muốn xỉu luôn. Làm suôn sẻ được nửa tháng, tôi kiếm được 6 triệu rồi. Nhưng ai ngờ một hôm đi giao cơm, tôi thấy bà cụ Nguyệt ở công ty Tô Tần. Bà đang nắm tay Tô Tần, cười nịnh nọt. Tôi nói cô nghe, cơm của cô ta nổi tiếng là không sạch sẽ đâu. Một bữa 70.000, chẳng phải cướp tiền trắng trợn sao? Toàn dân đi làm thuê thôi. Cô chi nhiều tiền vậy làm gì? Cho họ ăn cơm nhà tôi đi. Vừa tiết kiệm tiền cho sếp cô, lại còn ngon hơn chỗ cô ta nhiều. Thấy cảnh này, tôi tức sôi máu luôn. Tôi bước tới, hỏi thẳng, ngon tới mức nào vậy? Tất nhiên là có thịt có rau. Bà cụ Nguyệt nói được nửa câu thì khựng lại. Quay đầu thấy tôi, mặt bà trắng bệch ngay lập tức. Tôi cười gượng gạo. Bà cụ Nguyệt, vậy là không được đâu nhé. Bà muốn làm ăn thì cạnh tranh công bằng đi. Đằng sau nói xấu người khác thế này chán lắm. Bị tôi lật tẩy. Bà cụ Nguyệt cũng chẳng thèm giả vờ nữa. Tôi nói xấu cô hồi nào? Cô Tô này, tôi nói thật với cô, chỗ cô ta chỉ là quán lề đường thôi, chẳng có giấy phép gì hết. Có chuyện gì cũng không chịu trách nhiệm nổi. Còn chỗ tôi thì khác, giấy tờ đầy đủ hết, lại còn chuyên nấu cho tụi nhỏ, đảm bảo sạch sẽ luôn. Tôi cười khẩy một tiếng. Chỗ bà ra sao? Bà tự biết rõ mà. Một suất 5.000, mà ngày nào cũng có thịt. Thịt đó có đàng hoàng hay không, ai mà biết. Người biết nấu ăn chút là thấy mùi thịt bà thơm kỳ lạ lắm. Con nhỏ này, ra nói bậy gì ở đây hả? Hôm nay tôi cho cô biết tay.
Câu nói của tôi chọc giận bà cụ Nguyệt. Bà nhảy dựng lên định lao vào tôi, nhưng nhân viên gần đó giữ bà lại ngay. Tô Tần mỉm cười, nhẹ nhàng nói với bà. Công ty tụi tôi rất thích cơm cô Liệu nấu. Hiện giờ chưa muốn đổi người đâu. Bà về trước đi nhé. Nhưng bà cụ Nguyệt vẫn không chịu thua. Cô Tô ơi, đừng tin lời cô ta. Mọi người thích cơm cô ta. Biết đâu cô ta bỏ thứ gì gây nghiện vào rồi. Tôi hừ lạnh một tiếng, tôi dám thề luôn. Nếu bỏ mấy thứ đó thì cả nhà tôi chốt hết. Còn bà dám thề không? Bà cụ Nguyệt đương nhiên không dám thề. Ngay trước mặt tôi, bà lại buông thêm vài lời nói xấu tôi. Sau đó, Tô Tần lên tiếng rõ ràng. Bà đừng ở đây gây rối nữa. Nếu bà không đi, tôi sẽ gọi bảo vệ đấy. Nghe tới từ bảo vệ, mặt bà cụ Nguyệt sụ xuống. Bà lầm lũi rời đi, chẳng cam lòng. Tôi tưởng bà sẽ yên phận một thời gian. Anh ngờ sáng hôm sau vừa mở cửa, bà cụ Nguyệt dẫn theo mấy phụ huynh mới chạy ngay trước cửa nhà tôi. Mẹ bé Khôn lên tiếng trước. Liệu Như Yên, cậu có biết xấu hổ không hả? Không lừa trẻ con nữa, giờ quay sang lừa người lớn à? Cướp hết khách của quán cơm nhỏ nhà người ta rồi.